giả mua 2-3 chục phân bỏ nhà hết rồi. Sắp hả? Vậy cái đâu có bị
cái ảnh mình đi về rồi Sao? bức ảnh mình Để đó. để nhận sau này thì làm cái đơn giống cái đơn nạp danh tố cáo cái game luôn. Qua cái gì đâu hiểu ý anh nói chưa, chứ đâu phải là cũng ấy đâu. Anh Hiền biết, anh Hiền là cái nhiệt huyết nhiệt tình trong nghề, vấn đề để lanh lẹ là anh chưa có những người đó. Thì em nghiên cứu nói về nhiều như bên anh ấy thì các anh nhiều cái nào còn báo Việt Nam bằng làm sao những cái tổ để làm việc với người đâu. Có những đơn vị nào làm việc trực tiếp thì báo là thành thế này. Chim á là biết sao phải không? Cậu á là lúc nào cậu cũng thích đó là tại vì cậu lập lo là 4 này tháng 7 này là 70 tuổi. Ổng nói ổng có 70 hà. Nhưng mà xin thầy tính tuổi gì á là 71 thì cũng nuôi 71 con chim để mà phóng sanh mà của mã. Thì cũng tự con đây thành con chết rồi. Đó. Mà con này là cái khúc này là bóng. Con này là bóng. Bóng con người bóng 70 con kia cũng đực hả? đúng rồi, 70 con kia là con đực, con phèo con bóng đó mới là Bóng như là con chim nó nước đúng không? thì cái nào mình người ta nói là bên kia là phải vô nhưng mà không phải Hương lấy con mất để này cho ổng nè là con bóng nó thấy vậy nó chết cho ông đi mua cho ổng luôn chứ ổng chịu 70 không chịu 71 đâu. Bởi vì mới người ta mới nhiều khán giả không biết nói là tôi chừng tụi nó chơi sầu là lại nó bỏ vô nó phải cái nào có mình nói có thôi đúng rồi là con nó bậy cho người ta đó thì con này là con bóng Không yêu quá bóng sắp sửa nắp đây không vượt qua được cân trong đó nó cơ hội nào mua đi cái chỗ lông kiệt dễ mà mua được không có cửa luôn sao không thích làm bên kia vậy thích mua bên kia bên là mua đây dành cho nghệ sĩ mua đó cung khác ông mua với đài quả thăng với Cái khu này chỉ cho nghệ sĩ thôi. đài quả thăng không được quả tán Cậu là nhà sản xuất video cải lương đầu tiên đó. mua cái đi Nên là đó là xin chúc cô nhiều người không biết nó là cái đã bỏ vô tập dạ cục con trên chùa chắc cậu đó cậu chọn đủ 70 con thôi đó. ổng kêu 70 con 71 con Đúng ra con bóng thấy dạ thì con bóng luôn thấy không bỏ vô là 71 con đúng rồi rồi xưa anh mua 71 mà con chết một con trong lòng mới thấy vậy thì mới bỏ ra cho thôi cho đi theo cậu luôn đi để người ta đặt mang tội thêm nữa. tại chị đen ghi dấu luôn thì đâu có chuyện. Chứ không phải là bữa chứ là không ai cái con bán vô nghe là nó không chịu bay nó cứ quằn quằn chứ không ai bỏ đâu. đừng có nằm sụn lơ luôn mà đó mới có cái sự cái con bóng thì cái lộn con chim là vậy đó không có nằm cái nằm có hết chứ quyền không chứ không phải câu chuyện không nhiều lắm nhiều cái câu chuyện tập trung mà từ lúc mà cậu còn nằm ở trong y nó
gì lắm nha chị Hương nha. Để từ từ để tôi rảnh tôi kể cho nghe mấy người nổi ọc. đừng có kể một mình nha. Đừng kể một mình. Dù chị về kể chung. chuyện đêm khuya Rồi tối chắc lại rồi đi cứ vui ngồi chửi hoài nghe. Nó rõ ràng. Tối nó tắt lại. Để tôi sẽ khỏe kể cho nghe tôi dụ mà. Bây giờ kể nó này tới 3 ngày. Bữa nào tôi 21 ngày tôi cậu tôi lên tôi kể cho nghe. Mấy ông nghe mà mấy ông quải luôn. Lúc mà cậu nằm trong tập y hay đi không? Không tin. Có nhiều chuyện mà không tin mà mình không tin. Tin lên thì có thật mà. Tôi kể cho nó cầu sao gần sao có cái này nghe quải luôn. Tôi đi làm giấy tờ với bà Phượng rồi tụi tôi còn phải quải nữa, quải chè luôn. Kiểu giống như là cho mình thấy là cái tâm linh không nó vẫn có câu đó nó hoài nó không tâm linh nó vẫn chỉ buồn lúc trước đâu chưa cả tới trước cả tới sau tâm linh Tâm linh cũng được. cái được chưa tôi có chữa đây cũng bụng ngự gọi lắm Ủa, cái xô mình tới Cần Thơ tới mình có thấy không? 25 rồi cái đó là hát với luôn ký sinh bằng nhép là xu đó, cái nhép mà tắt nhạc giống hồi đầu là xu cái này có tất cả tắt nhạc rồi là hỏi nhép chứ sao. nhưng mà thường nó hấp nhét nó sẽ có cái bị cái nước sôi sẵn đó. Hỏi bị hoài cái gì Đó mà không biết là lỡ là cái lúc nào cũng micro cũng để đi vậy. Cho nên những người hết nhiếp đúng rồi có cái mic người qua xuống ông ngoại đúng không? đúng rồi. Ông ngoại đúng không? Còn em sắp bên mà. Mà không thấy anh ghé đó mà đúng không? Đủ đâu phải bên anh mà. Không, bữa anh xuống đó mà đúng không? Qua anh kia vậy. Anh thấy cái video con Bi đó thử. Cây máy qua đó cây máy xóa à, em gần bên rồi. mới tôi rồi để về hỏi ý lại chọn Mai là vũ. để chọn các cậu nhưng mà sẽ sớm đúng rồi Anh đi đâu? sẽ qua xong sớm tại vì tôi cũng cái hợp đồng của mình xong rồi Biết đồng cái bộ là biết là xong luôn. đúng rồi là 4 mình đang hỏi bây giờ Khi ký xong là cái chuyện nó có muộn thế nào là phải cắt cho nó đúng rồi bắt đầu Lộc bậu á, có 6 bậu, cô này 6 bậu. 6 học Đá vô động từ chắc trên mấy đâu. Đừng có dính nhanh tôi không về. Dính lại về. trước khi mình về trước khi mình về mình đốt cây bự cho nó lâu
nó chưa cháy chị Hương ơi. Đó, chưa cháy luôn. Chưa cháy. Tức là làm chạy viết sẽ có giải thích hai phần chi tỷ à. Đây không phải giải thích mà ta làm. Chi kỹ là cái gì? Ta làm được rồi đó. Chi kỹ là viết ra hai từ chi và kỹ. Viết ra hai từ. Viết lên tờ giấy. Chi và kỹ. Mấy mà còn nó là ít mấy người cấp này 23 nhớ tính vào ủng hộ cô 6 được 15%. Họ bông là ít kỹ, cũng kỹ nhưng mà ít kỹ. Ngồi dưới dưới kia Nghe đây. không còn. Em tới rồi. Méo miệng. Được rồi rồi. Em gửi lên. Dạ trong vai viên luôn đó. Anh tới đâu rồi? Anh gần tới rồi, còn 3 cây nữa. Đúng rồi, em ghim định vị đó chạy vô tới luôn. Lọc á hả? Cái đủ tiếng chị Thị ngồi đây tiếng luôn. Rồi im luôn cho anh quay. Thì tại vì mình chưa có làm được bao nhiêu Cái sắt này nó gỡ ra cái đó để đây. cái mí đó nè. Khi đặt cái nền ra đặt một bia Cái này cái sắt nó chưa lấy ra mà. Hai cái sắt nó chưa lấy ra. Nó lấy ra cái mũi cái sắt. Bởi vì em nói tới dài sao cũng không cũng ngắn rồi. Như nhau ấy. Thấy là cái hộ của cầu Thành với lại mẹ từ Nam Vĩnh Linh là nó trên bậc đó là nó có trên bậc không đâu. Tại mình thấy vậy thôi nhưng mà khi mà người ta làm thì chắc chắn là phải ngang nha. Em nghĩ vậy. Người ta bo với cái chân ở dưới này, cái chân dưới còn ở trên nữa đôi nhỏ. Tại nó có kích thước hết mà. Nó đâu Cái có một kích thước. đúng rồi. Nó một kích thước hết á. Ngang cái kia sao thì ngang cái này như vậy à. Đúng rồi cái kia. Đó có đám á. Tôi bóng á. Tôi bóng như muốn tôi bóng cho cá cũng dưới kia xong rồi đem cho lụa lại bạn nó mới gặp lụa tôi bóng được biển quê là cá hay là biển trong cá nhiều cá 4 Cái thứ hai sàn rảnh tôi chạy lên. sắp người ta đặt cái camera quay lên nó là quy mà người đặt gắn nha, không phải gắn đi để mình coi ở đây mình lâu lâu mình phải giờ coi cái thằng bị một bị cặp ké không chịu Ba cái camera nữa đúng không? Làm những gì cho tâm linh người ta làm chi. đúng rồi Làm những cái để ai muốn dưỡng với thì để cái gì còn để cho cậu làm riêng đi thanh khoản chuyện từ gia là cậu bỏ hết rồi thôi để vậy là riêng đi vậy là không gắn camera đúng không? muốn làm cái gì có hay ho gì đâu hay Thì lâu lâu ta qua đặt cặp một cái giá nó cạp Trời được ơi, thì cạp bữa giờ cặp nhiều quá trời. Sợ gì nữa. Thấy nó ghét vậy chứ cũng qua cặp quá trời cặp mấy bữa liên tục ngày cặp mấy chục clip. trời ai chửi chị nghe cho.
gì là được cái thứ dòng ba nhiều thứ cũng ba rồi rồi nè. thứ ba chung cái một phút cái bữa mình tìm này một phút nội cũng không